Đàm Tùng Vận đang gây sốt. Vào tối ngày 25 tháng 4 năm 2026, những ký ức tuổi trẻ của cả mạng Internet bỗng chốc sống dậy. Các bạn ơi, ai mà hiểu được, tại điểm dừng chân cuối cùng của X-Tour Concert của Wang Lixin ở Trung tâm Thể thao Olympic Nam Kinh, người bạn quan trọng mà anh ấy nhắc đến đã từ từ bước lên sân khấu, đó chính là Đàm Tùng Vận. Khi giai điệu quen thuộc của With You vang lên, tiếng la hét và nước mắt tràn ngập khán giả. Đây không chỉ là hai nghệ sĩ cùng đứng trên sân khấu mà còn là Căng Căng và Lu Xingye, dành tặng tất cả những khán giả đã đau lòng một dịch vụ hậu mãi cuối cùng. 10 năm sau khi bộ phim ra mắt, 10 năm là đủ để những người trẻ tuổi bước vào tuổi trung niên, nhưng không thể xóa đi những rung động khắc sâu trong ADN của họ. Cuộc hội ngộ này đã chạm đến những dây thần kinh nhạy cảm nào. Ánh đèn sân khấu chiếu sáng và Đàm Tùng Vận bước vào trong bộ váy xanh. Khoảnh khắc đó, thời gian dường như quay ngược lại một cách kỳ diệu. Nụ cười của cô ấy ngọt ngào và những đường nét trên khuôn mặt vẫn phảng phất nét giống Căng Căng với mái tóc mái ngày xưa, nhưng giờ đây lại toát lên vẻ duyên dáng thanh lịch theo thời gian. Wang Lixin nhìn cô, ánh mắt tràn đầy sự dịu dàng và trìu mến, khiến người ta có cảm giác như Lu Xingye chưa từng rời đi. Không cần những lời xã giao cầu kỳ, chỉ với những lời đơn giản, Căng Căng chào mừng đến với buổi hòa nhạc của Lu Xingye, anh đã lập tức phá vỡ rào cản giữa màn ảnh và khán giả. Câu nói giản dị này chứa đựng rất nhiều ý nghĩa, bắc cầu nối giữa hiện thực và bộ phim, đưa chúng ta cùng nhau trở lại mùa hè năm 2016, một mùa hè tràn ngập những kỷ niệm về trường trung học Chân Hoa và tiếng ve kêu. Phần hợp xướng bắt đầu, được trình diễn hoàn toàn trực tiếp. Giọng của Wang Lixin ấm áp và chắc chắn, trong khi giọng của Đàm Tùng Vận ngọt ngào với một chút run nhẹ. Sau đó cô thú nhận rằng, tim cô đập thình thịch vì hồi hộp. Tuy nhiên, chính sự chân thành không hoàn hảo đó đã đưa màn trình diễn lên đỉnh cao của sự ấn tượng. Giọng hát của họ hòa quyện vào nhau, và những cảnh kinh điển từ bộ phim Lớp Học, Sân Thượng và Đài Phun Nước hiện lên màn hình sân khấu vào những khoảnh khắc thích hợp. Bên dưới sân khấu, 40.000 khán giả vẫy những chiếc que phát sáng, tạo nên một biển sao khổng lồ, và tiếng reo hò đồng ca của họ gần như làm rung chuyển cả khán phòng. Trên mạng xã hội, hashtag thăng WANGLIXINTANSONGYUN SDUET OF The Best of US nhanh chóng vượt qua 100 triệu lượt xem đêm đó. Phần bình luận tràn ngập những câu như tuổi trẻ của tôi đã trở lại và ADN của tôi đang chuyển động. Đây không chỉ là một buổi hòa nhạc, đó là một sự tri ân tập thể dành cho tuổi trẻ trải dài suốt một thập kỷ. Bạn có biết rằng Đàm Tùng Vận đã bí mật chuẩn bị cho khoảnh khắc này trong nhiều tháng? Cô ấy không chỉ chuẩn bị cho màn song ca mà còn tỉ mỉ trau chuốt màn trình diễn solo của mình. Sau khi cơn sóng cảm xúc từ màn song ca lắng xuống đôi chút, cô ấy trở lại sân khấu với bài hát mang tên Đêm Đầy Sao. Việc lựa chọn bài hát này khá thông minh. Tựa đề Galaxy khéo léo ám chỉ Lu Xingye và lời bài hát gợi lên một bầu không khí tĩnh lặng và sâu lắng. Cô diện một chiếc váy satin màu xanh sao lấp lánh, biến sân khấu thành một đại dương xanh, hoàn toàn phản ánh màu sắc chủ đạo của cô. Để tránh mất mặt tại buổi hòa nhạc của bạn mình, cô đã chăm chỉ học thanh nhạc để nâng cao kỹ năng ca hát. Trong suốt màn trình diễn, khả năng kiểm soát hơi thở của cô rất ổn định và sự chuyển đổi giữa giọng thật và giọng giả thanh rất mượt mà. Cô thể hiện một sức mạnh giọng hát đáng kinh ngạc, đặc biệt là ở những nốt cao, hoàn toàn bác bỏ định kiến rằng cô chỉ là một diễn viên thử sức với âm nhạc. Thậm chí cả Vương Lệ Tân, từ phía khán giả, cũng đã hô vang ủng hộ những dự án âm nhạc tương lai của cô. Màn trình diễn này không chỉ đơn thuần là câu chuyện của hai người trên sân khấu. Một cảnh quay toàn cảnh khán giả cho thấy Lưu Sương, đạo diễn của Với Em, nhà sản xuất Đại Anh, và các diễn viên đóng các nhân vật như Beta và Simple đều đang lặng lẽ ngồi trong đám đông, cảm giác như một cuộc hội ngộ 10 năm của toàn bộ dàn diễn viên và ekip. Điều bất ngờ hơn nữa là lời chúc phúc lớn tiếng của Wang Lixin từ trên sân khấu, tiết lộ rằng hai nữ diễn viên đóng vai Chu Yao và cô giáo Trang Ping trong phim thực chất là vợ chồng ngoài đời. Tình bạn này kéo dài từ trên màn ảnh đến ngoài đời và bền chặt suốt 10 năm, còn cảm động hơn bất kỳ kịch bản nào. Nó đã biến trường trung học Chân Hoa không chỉ là một địa danh hư cấu, nó trở thành một mối liên kết tình cảm thực sự. Trở lại năm 2016, Lu Xingye trong phim đã vẽ vô số tranh cho Căng Căng và cầu hôn 56 lần, nhưng anh vẫn không thể thắng được lời nói "anh đến muộn rồi" của Yêu Hoai. Kết thúc này đã để lại cho vô số khán giả cảm giác tiếc nuối sâu sắc. Vào đêm ngày 25 tháng 4 năm 2026, cái ôm trên sân khấu đã được nhiều phương tiện truyền thông và người hâm mộ diễn giải như một sự bù đắp nhẹ nhàng cho tất cả những tiếc nuối trong phim. Họ không còn là những người yêu đơn phương trong câu chuyện nữa, mà đứng cạnh nhau, trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình, trưởng thành hơn. Wang Lixin đã trưởng thành từ một thần tượng chương trình tìm kiếm tài năng trở thành một ca sĩ có khả năng tổ chức các buổi hòa nhạc trước hàng chục nghìn người. Đàm Tùng Vận cũng đã thành công lột xác từ em gái quốc dân, chứng minh khả năng diễn xuất của mình qua nhiều tác phẩm chất lượng.
Sự tái hợp của họ là minh chứng rõ nét nhất cho câu nói, mỗi người tự đi trên con đường riêng, gặp nhau ở đỉnh cao. Thông báo chính thức về buổi hòa nhạc này đã khơi dậy làn sóng phấn khích ngay từ ngày 2 tháng 4. Công ty quản lý của Wang Lixin đã phát hành poster chính thức công bố Đàm Tùng Vận là khách mời đặc biệt cho đêm diễn cuối cùng tại Nam Kinh. Khẩu hiệu trên poster: 10 năm trước, chúng ta là những người tuyệt vời nhất. 10 năm sau, chúng ta gặp lại nhau trong một hình thức còn tuyệt vời hơn. Ngay lập tức gây được tiếng vang lớn trong lòng người hâm mộ phim truyền hình. Phần bình luận tràn ngập những cụm từ căng căng xinh ghê, một từ lóng phổ biến trên mạng chỉ một dàn sao, với cư dân mạng cho rằng họ không chỉ mua vé xem concert mà còn là xin nghỉ phép để bù đắp những tiếc nuối thời trẻ. Từ thông báo chính thức đến màn trình diễn, sự mong chờ đã được đẩy lên suốt hơn 20 ngày, cuối cùng đạt đến đỉnh điểm cảm xúc vào tối ngày 25 tháng 4. Điều đáng chú ý là trong màn trình diễn này, thầm đẫm nỗi nhớ, Đàm Tùng Vận đã thể hiện sự chuyên nghiệp và khiêm tốn xuất sắc. Mặc dù có chút hồi hộp, cô vẫn kiên quyết hát live mà không dùng phần mềm chỉnh giọng, dùng cường độ cảm xúc để bù đắp cho những lỗi kỹ thuật nhỏ. Sau màn trình diễn solo, cô đã ngắn gọn cảm ơn người hâm mộ và Wang Lixin trước khi nhanh chóng nhường lại sân khấu cho nghệ sĩ chính của đêm đó. Nhận được lời khen ngợi từ cư dân mạng là người bạn diễn tuyệt vời, không hề chiếm spotlight hay mắc lỗi. Sự tiết chế và chân thành này phù hợp với hình ảnh thoải mái, kín đáo và tập trung của cô trong những năm gần đây. Có lẽ là một trong những lý do khiến hình ảnh công chúng của cô ngày càng được nâng cao. Đêm đó, Trung tâm Thể thao Olympic Nam Kinh trở thành một không gian cộng hưởng cảm xúc khổng lồ. Màn trình diễn trùng với kỷ niệm 10 năm ngày phát sóng chương trình With You, và làn sóng hoài niệm này nhanh chóng lan rộng đến mọi ngóc ngách trên mạng và ngoài đời thực. Trên mạng xã hội, câu thoại kinh điển từ bộ phim "Hồi đó anh ấy là phiên bản tốt nhất của chính mình" một lần nữa đứng đầu bảng xếp hạng xu hướng. Ngoài đời thực, Thanh Đảo, địa điểm quay phim của bộ phim, lại đón một làn sóng khách du lịch, thậm chí nhiều người còn mặc đồng phục học sinh để hồi tưởng lại những kỷ niệm tuổi trẻ. Buổi hòa nhạc này giống như một viên sỏi ném xuống hồ thời gian, tạo ra những gợn sóng vượt xa cả âm nhạc, khơi dậy ký ức văn hóa về một tác phẩm kinh điển và chứng minh rằng những tác phẩm giàu cảm xúc, chất lượng cao thực sự có sức mạnh vượt thời gian. Ai mà ngờ được khơi dậy dòng máu trẻ trung của mình vào khoảnh khắc này. Trên sân khấu đêm diễn cuối cùng của X Tour Concert của Wang Lixin tại Nam Kinh, khách mời đặc biệt Đàm Tùng Vận đã bất ngờ xuất hiện. Hai người đã cùng nhau đứng trên sân khấu sau 10 năm, thể hiện lại ca khúc kinh điển The Best of US, ngay lập tức khơi dậy làn sóng hoài niệm trên mạng. Vẻ ngoài rạng rỡ của Đàm Tùng Vận đêm đó đã khiến vô số cư dân mạng phải thốt lên: Đàm Tùng Vận đẹp quá.